Ok, đạp côn thì bị số 1 rồi đúng không? Đang vướng xe tải kệ nó. Đang có điều hòa nhá, hôm nay trời mưa bật điều hòa để mục đích là biết làm gì không? Cho không bị sương mù đây này, em thấy chưa? Nếu mà không bật điều hòa, sương mù mưa to không đi được, thôi đi chậm cho anh đi. Giữ côn đúng rồi. Chính xác, giữ côn tiến bình thường, sát xe tải nhá. Đạp côn sát đuôi xe tải, dừng xe. Thẳng lái ra đúng rồi. Ok. Thôi dừng xe. Quân quanh dừng xe đợi tí. Ok, tiếp tục đi chậm cho anh nhé, bám xe tải đi, sát đuôi xe tải, sát biển xuất phát. Đấy. Xe tải là ấy gì hả anh? Xe tải là hạng C. C là đi xe lạnh ạ. Quân phanh dừng. Đi xe tải là lái xe từ 3,5 tấn trở lên. Tiến đi. Chuyên về tải trọng. Nghĩa là lúc nào phải bật xi nhan trái? Khi nào nghe hiệu lệnh anh đạp côn phanh dừng xe. Côn phanh dừng xe. Đó, chờ khi nào mặt trời thấy đang lên không? Thấy mặt trời lên đúng không? Đó, thấy mặt trời lên rồi nghĩa là trời sẽ đẹp, không bị mưa nữa, hiểu chưa? Mai thi mong là như vậy nhá. Mưa là không ai muốn cả. Khi nào anh bảo bật thì bật, nghe thôi. Ngày mai thế, ngày mai thi có người ta đứng sát cửa kính như này, người ta bảo bật thì mình bật nhá. Có người nhắc. Người nhắc, người ta không bật mình đừng có bật, tại vì bật này liên quan đến cái chip nó mà báo thi mà không đi là đuổi đấy. Ok được rồi, em bật xi nhan trái đi đấy. Rồi chờ hiệu lệnh đấy nhá. Bắt đầu. Đi chậm thôi, tiến đi từ từ. Khi nào đang đi em nghe thấy tiếng tong tong thì em tắt xi nhan đi nhá, bình tĩnh rồi. Đúng rồi, tắt xi nhan, đạp hết côn rồi, bài người đi bộ anh bảo này. Bài thi tiếp theo. Đạp côn rồi, hãm phanh dừng xe này, phanh dừng xe, con phanh dừng lại. Xuống hết cửa kính bên em đi, ấn nút xuống kính, ấn kịch xuống anh chỉ cho. Xuống nữa đi, xuống hết luôn. Cái vạch này đúng không? Trùng trên mặt đường kìa, nó có cái vạch vàng kìa, thấy không? Bỏ qua. Thì đến cái vạch trắng mờ mờ chỗ cái viên gạch người ta để vỉa hè thấy không? Nhá, thì thẳng viên gạch có cái vạch trắng mờ mờ ấy. Đi đi anh bảo cho. Đi đi. Có vạch trắng này không? Không, không nhìn bên đấy, nhìn xuống mặt đường ấy, thò mặt dài ra, nhìn xuống mặt đường ấy. Đó, chiếu từ viên gạch ấy, gióng ra. Đấy, cái điểm ấy thẳng viên gạch kéo dài xuống mặt đường là cái vạch trắng mờ mờ phải vào cái vạch trên xe anh vừa chỉ. Rồi, đẹp. Thấy chưa? Ngày mai mà Dừng xe quá vị. hơi già rồi, ngày mai em phải đỗ lon một tí đứng đây, thấy chưa? Thì với thẳng viên gạch em bị quá rồi, hiểu anh nói không? Đừng nghiêng người thế, ngồi này không bị quá. Thôi bài đề 3 dốc này. Đấy, bỏ phanh ra trước, nhả côn từ từ nhá. Dốc này bao giờ có cọc stop thì bên tay phải Hoàng nhìn thấy không? Stop bên tay phải là mình sẽ căn làm sao? Bài thi tiếp theo. Bài thi dừng xe và khởi giống hành như sân tập ấy, giữa cửa là chỗ này này, vạch này nhá. Lon một chút là gần đến cột sắt là mình côn phanh là vừa, cách độ 20 phân là côn phanh. Côn phanh. Rồi, cẩn thận. Lại quá. Cẩn thận mai thi trượt nhá, thế này là nguy hiểm 100 điểm, 95 điểm này là không tốt đâu. Bây giờ như thế nào nhỉ? Có 30 giây đúng không? Nếu mà hết 30 giây là thi gì? Côn phanh dừng, sắp thi trượt rồi đấy. Nhá, cái bài này chỉ có 30 giây thôi, giữ côn, giữ im, ga lên. Đúng rồi, đừng để hết cái 30 giây này, Hoàng hiểu không? Bài thi tiếp theo. Đấy, khi nào nó bảo bài thi tiếp theo ấy thì em bị hết cái thời gian này, sang bài khác thì nó hết lo. Sang bài đường hẹp vuông góc nhá, Hoàng đi từ từ này, đi chậm thôi, bám vạch lề bê tông bên phải đi sát rồi, cách 30 phân, 20 phân. Đấy, đúng rồi, đi sát lề bê tông này 20-30 phân. Đi chậm thôi, đạp côn nó giống như ở sân mình là bụi cây ấy. Đúng rồi, xác đi đẹp như này. Thẳng thắn, sau đó là sẽ cái chữ B này là của mình nhá. Đạp hết côn rồi, thế nào khuất cái vạch trắng trước mặt này. Đúng không? Là mình côn phanh dừng lại này. Côn phanh dừng lại. Lúc này đầu gương của mình dường như là nó vào cái vạch trắng này đúng không? Chưa vào. Lên một tí nữa cho vào đi. Chút xíu nữa cho vào nhau trùng cái vạch trắng ấy. Chính là trùng cái đường cong của bê tông côn phanh dừng. Đấy, thế này là vào rồi đúng không? Trùng bê tông rồi thì đánh hết lái trái cho anh. Đấy, tiếp theo là mình đi chậm chậm, mình tiến lên cho nó bám sát cái vạch lề đầu tiên, sát cái thành bê tông bên phải nhá. Thì mình sẽ vào bài bánh treo cô vẹt hàng đinh đấy. Rồi thẳng lái 2 vòng dần lên, thẳng lái 2 vòng, ok, đi chiều chéo thế, đúng rồi, giữ thế. Đấy. Thẳng lái ra. Alo, nhận xe rồi nhá. Quên người vụng nước quá, tăng ga. Hỏng hết xe, bỏ bài tăng ga, tăng tốc. Đúng rồi, chuẩn, nó bốc khói lên nhá. Em biết rồi nhá, ok. Rồi bây giờ sao đi thật đẹp, ức của mình đúng không? Ức mình là thẳng cột sắt, thẳng bao thuốc đúng không? Cái đường có bao thuốc lá ấy, thấy không? Đấy.
Chính xác, ức thẳng thế và đi thật thẳng cho anh thì là bánh xe bên phải sẽ vào đẹp, đừng đi lệch được. Rồi, giữ thẳng lái liếc gương một Bánh xe chút, đè vạch. sang phải một tí, mình hơi bị lỗi, đạp hết côn rồi đi chậm thôi, ham phanh nhẹ, ấn phanh dừng xe, anh bảo dừng xe lại. Trời nó mưa to ấy, anh bảo này, móc cửa kính lên. Đấy, lại lên kính xong bật điều hòa lên đi, bên em lên đi. Đấy, học không trời mưa nó phải chịu khó thế. Xong nó lại như này, bật điều hòa nhá, vặn cái núm mà lên số 1. Vặn lên nguyên tắc khi lên kính trời mưa. Và nếu cái đèn xanh này người ta tắt đúng không, thì em bật đèn xanh lên thì nó mới có tác dụng, như chưa? Đi đây thì nó không bị mù đây. Bánh lái trái nếu mà không ai mà không biết làm thế là thi trượt, nó sẽ sương mù dày đặc, không đi được, hiểu anh nói không? Tốt, chậm thôi. Rồi đạp côn và chuẩn bị đầu xe thẳng thì cho thẳng xe ra, thẳng lái lại 2 vòng, nhanh đây, đạp côn, đúng rồi. Đó, tiếp theo đầu gương bên phải vào cái đường cong này, côn phanh dừng, cái mép cao su này nhá, đúng không? Hết lái phải, chính xác. Đừng thế thì các chỉ số nó đẹp, nó không bên trái không đâm vào vỉa bê tông, bên phải không ăn được vạch cao su. Đó, thấy chưa? Thế là đẹp hai bên nhá, đỉnh liếc gương cái đầu xe thẳng lại, thẳng lái ra, nhanh tay lên, 1 2, thế đi chậm thôi. Bài thi tiếp theo. Rẽ phải Bài nhá. thi qua ngã tư có tín hiệu điều khiển giao thông. Cố để hết lái, đúng rồi. Đang đèn xanh, chuẩn bị hết đèn xanh rồi nhá, đạp côn vào anh bảo có cái vạch này quất này, côn phanh dừng luôn. Nhìn cột đèn kia nhá, đừng tự nhìn theo ý mình, anh dạy thế nào thì nghe lời và làm theo như thế. Ngày mai em chỉ được phép nhìn chéo cánh như này. Còn em mà tự ý nhìn cái ngọn đèn bên phải này là em sẽ thi trượt. Còn nó không hỏi tại sao, thấy chưa? Bí mật lắm. Và nhìn ý, thì đến cái số dây nó dấu thập màu đỏ và nó dây nó nhảy ngược lại đúng không? Thì nó hết 00 là ta chuẩn bị đi được. Thì nó không có dấu thập màu xanh nhưng ta hiểu là đang đèn xanh người ta đi nhá, nhớ đấy. Đó, 00 chuẩn bị đi đây. Đúng không? Không có đèn xanh luôn. Nhưng mà nhìn từ dây biết thẳng lái ra, nhanh tay. Rồi côn nhả hết ra, ga nhẹ nhẹ một tí để qua ngã tư, ga đây. Côn ra ga nhẹ, thôi được rồi, đủ rồi. Đó, sau đó là em sẽ nhìn cái đèn D này. Chữ D xuống dưới này nhá, dưới này không nháy có nghĩa là không hú, như chưa? Rồi sang bài đường vòng quanh co. Bài thi tiếp theo, bài thi đường vòng quanh co. Chuẩn bị cua đây. Như sân mình thôi, không khác gì cả. Đúng không? Vào đây cua hết lái, đúng không? Rồi chậm thôi, cẩn thận ăn vỉa. Rồi, lại sang bên này, báo bên phải. Báo bên phải, thẳng lái ra. Rồi, giữ thế. Trời mưa trời nắng, hai anh em đánh nhau. Đúng rồi, cua đây. Không đâm vạch nhá, đạp côn vào hãm phanh, đi chậm thôi, đạp côn hãm phanh đi lại, đúng rồi, đi từ từ thôi. Này yêu cầu thì giống như sân mình, đi từ từ bình tĩnh, không đâm vào vạch, đánh lái nữa, đúng rồi. Đánh lái nữa thì bên đấy hơi hẹp rồi, chính xác. Đến đây lại thẳng lái ra, đạp côn thẳng lái. Thế. Bài thi tiếp theo. Sau lên một tí nữa thì lại quắp. Có tín hiệu điều khiển giao thông. Hết lái cua đẹp vào, quắp hết lái vào, chính xác, thẳng lái ra, tùy tâm thẳng lái ra. Để tâm thấy nó lệch thì phải thẳng lái ra, lại hết lái phải vào tí, thôi thẳng lái ra, côn phanh dừng xe. Nhớ nguyên lý dừng nó là không được vượt các cái vạch này, bạn đại diện cho tất cả các loại vạch liền ở đây nhá, M cũng không được vượt. Nhìn số dây kia kìa, 3, 2 này, chuẩn bị tinh thần này. Nhả côn từ từ, chuẩn bị xanh rồi đấy. Thế đúng rồi, sau khi có đà rồi côn nhả hết ra, ga nhẹ lên tí để vượt qua ngã tư cho nó nhanh chóng lên. Ok, tập cái đây là trường B này bỏ nhá, 2 cái B đầu tiên thì không tập, bỏ qua hết đi. Bài thi tiếp theo. Bỏ qua hết đi, cứ đi sang 2 cái B đối diện bên kia kìa. Nó có 4 cái B chuồng nhá, thấy chưa? B bò ấy. Thì mình 2 B đầu tiên mình bỏ qua, mình tập 2 B kia cho quen. Thì trời đẹp thì tập B nào cũng được. Đúng rồi, ga vừa thế là được rồi. Cua đi. Rồi, thẳng lái ra, không đâm vào vỉa bê tông, từ từ không đâm vỉa bê tông. Đó, trời nó lại tạnh mưa rồi nhá, thì bây giờ lại tắt điều hòa đi. Gạt về ọp, đúng rồi. Từ từ cái chữ hạng C là không vào nhá, nhìn chữ C không? Thẳng lái ra, không vào, C là xe tải, không được phép vào, thẳng lái. Đấy, đi làn này đúng không? Có 2 chữ B này đều vào được, thì vào cái chữ B đầu tiên này đạp hết côn vào, chuẩn bị này. Côn phanh anh bảo. Phanh dừng xe lại, xuống cửa kính đi, xuống kính bên em đi. Hết mưa rồi, xuống hết kính luôn, cho đẹp rồi. Ok chưa? Nhìn đầu gương này. Chia đều cái chuồng to ở trước nhá, lên đây chia đều ra. Lên đây cho đầu gương chia đều cái ô to ở trước, đều ra, lấy điểm giữa, đạp côn vào. Chia đều này. Đúng không? Lên nữa là đều, côn phanh dừng, thế này gọi là đều này đúng không? Đều chưa? Bánh hết lái phải vào. Nhớ nguyên tắc đấy.
chia đều rồi anh hết lái phải. Đấy, sau đó là mình sẽ bám cái vạch cao su bên trái đẹp, cách độ từ 20-30 phân là được, không đâm vào vạch là được, cứ tiến đi. Đó, rồi thẳng lái dần 2 vòng đây, đạp côn rồi nhanh tay lên, thế thì nó mới bám được, đúng không? Bám cái này hơi chéo chéo thì mình cứ kệ nó, cứ chéo này kệ nó, lên tí nữa mới lắc ra, không đâm vạch đâu sợ. Đấy, lắc ra dần thì lấy cái điểm căn ấy, thẳng lái lại, đừng hết lái đấy, con phanh dừng thẳng lái lại, đúng rồi, chính xác. Ngắm điểm căn người ta đã đánh dấu rồi, cái vạch đỏ và trắng kia thấy không? Tâm điểm của chuồng ấy. Đấy. Rồi con phanh dừng hết lái phải. Rồi làm đúng bài, mắt nhìn gương trái, ngắm sườn xe. Đấy, sườn xe lại qua cái đường cong nó có vạch sơn cái chỗ bao thuốc lá người ta để, nhìn thấy không? Trên cái bục bê tông ấy. Chưa trùng nhau đâu, phải lên cho trùng đi. Ngày mai không có bao thuốc lá thì nhớ là cứ qua đường cong đến cái màu sơn đỏ ấy. Hả? Lên nữa đi. Bao thuốc lá cơ mà, trên cái vạch sơn trắng cơ mà. Đấy, nó phải đến cái bao thuốc lá đấy. Ngày mai thế, con phanh dừng, quá tí cũng được, không sao, hết lái trái và số lùi nhanh lên, có 2 phút thôi, bây giờ đang là bao nhiêu giây đây, biết đâu 1 phút bao nhiêu đây này. Đúng rồi, lùi từ từ, nhìn gương trái trước. Ôi còn đâu lửa, hai trông hai bên khung cửa, hai đứa rộng kệ nó, nhìn phải. Ai dìu bước nhỏ những lúc mình lùi chuồng và hẹn nhau ra phố trời, đang đẹp đúng không? Chuẩn bị chẹt vạch, côn phanh dừng xe và thẳng ghế. Đúng rồi, vào số 0, số 1 tiến lên một chút. Rồi ok, tiến lên khoảng độ 30-40 phân thì nó lại côn phanh dừng hết lái trái, đạp côn số lùi. Ok, lùi chậm nhưng nó song song không chạm vạch thì ta thẳng lái. Và bây giờ thời gian của mình sắp hết 2 phút rồi, mất 5 điểm đến nơi rồi. Biết trước kết quả thì liếc mắt phát biết. Côn phanh dừng đúng không? Mình liếc mắt thì mình thẳng lái, đúng không? Thời gian đây kìa, bài này quy định chỉ 2 phút thôi. Mà cứ sau 2 phút là trừ 5 điểm, 10 phút là trừ 4 phút là trừ 10 điểm. Khi nào kêu tút cái thì mình dừng. Thôi dừng đi. Đúng không? Hết 2 phút rồi em bị trừ mất mấy điểm? 5 điểm là em còn 85 điểm, bình tĩnh thôi, về số 0, đừng để mất 2 phút nữa. Nếu mà 2 thành 4 thì em trừ mất 15 điểm nữa. Số 1 luôn. Tiến ra hôm nay dạy học nhiều, cổ nó hơi khản cổ. Giữ thẳng lái này, đạp côn vào vai qua cái vạch cao su đánh hết lái. Rồi không chạm vạch đúng không? Cách đúng một tí, nhớ chưa? Bên này không đâm vào bờ cỏ. Lấy 85 điểm đã, tính sau. Rồi lưới sang trái chút. Anh lái. Bài thi tiếp theo, bài thi qua ngã tư có tín hiệu điều khiển giao thông. Nhớ tay anh để đi thẳng. Đi thẳng. Đi thẳng. Chuẩn bị nó bảo qua ngã tư thì nhớ là ngã tư ở đây là chỗ nào, nhìn thấy không? Chỗ nào có đèn xanh đèn đỏ gọi là ngã tư nhá. Thì phải rẽ ra đấy. Nếu mà đi quá đây đuổi luôn. Nhớ chưa? Không đi nhầm đường đâu, chỗ này hay nhầm đường lắm. Chính xác. Đó, thẳng lái ra, thấy này, cái vạch đầu tiên kìa, có cái vạch trên đường, bây giờ đạp hết côn rồi, đang đèn này này. Đấy, hãm phanh nhẹ, đồng thời bật xi nhan gì. Và đèn này có thể đi được chưa? Suy nghĩ đi được rồi đấy. Đi, giữ. Rồi nhả hết côn từ từ ra, đi không lấn làn đường đây nhá. Đấy, giữ thế đó. Đấy, thẳng lái lại, nhanh đây. Đúng rồi, không lấn làn vạch liền ngay đầu này đuổi thi. Rồi xem đèn D này, đến đây nó có thể nháy là hú khẩn cấp, mà nó không nháy thì nó sẽ không hú, hiểu chưa? Nhớ cái ngón tay anh chỉ sau và cái để ý mỗi lần vào cái đoạn của nó. Đây không hú rồi, sang bài khác rồi. Sau xe số 3 nhé, đạp côn bài này. Bài thi tiếp theo. Đạp côn. Bài thi dừng xe chỗ có đường sắt chạy qua. Đạp côn này, bám lề bên phải bê tông và đi bình tĩnh thôi. Bám lề bê tông như này, chéo này, để đi cứ bình tĩnh thì anh mới bảo được. Đúng rồi, thẳng lái lại nhanh tay, đạp côn phanh dừng xe, thẳng lái lại. Người ta đang dừng không đi nữa, thẳng lái như này nhá, đúng không? Em sẽ áp sát má vào đây như ở sân mình, nhìn cái đầu gương trùng cái cọc cột điện kìa, lên đi, nó xa lắm, không phải cột sắt đâu nhá, nhìn thấy cột điện không? Cột đèn ấy. Đấy, đầu gương trùng với con bu lông đầu tiên, đạp côn rồi, cái con đai ốc đầu tiên rỉ ngay chân cột đèn này, đạp côn rồi, chuẩn bị tinh thần, phanh, hiểu chưa? Đúng không? Trùng nhá, con đai ốc đầu tiên này, thôi lên đi, sang bài khác, ngồi thoải mái lại. Rồi, giữ tốc độ chậm này. Vẫn còn 85 điểm, thời gian là 13 phút nhé. Hết tổng 18 phút thì em sẽ bị nguy hiểm. Nhớ chưa? Bài thi tiếp nó không đuổi ngay, đuổi từ từ. Thay đổi số trên đường thẳng. Đấy, với cái bài tăng tốc này tôi bỏ qua cũng được, tại vì trời mưa sẽ hại máy lắm. Trước khi bỏ qua thì anh sẽ học dạy mẹo tí xem được không nhá. Bình tĩnh này, cứ đi chậm chậm này.
Cứ nhả hết côn ra, nhả hết côn ra, nhả hết phanh ra. Đi khi nào thấy tưng tưng thì côn phanh dừng lại nhá. Côn phanh dừng xe, chờ tí, sau đó là em vào số 2. Rồi chờ tí, nhả côn từ từ, đi bằng số 2 bỏ phanh này. Nhả côn từ từ đừng để chết máy. Đấy. Rồi bình tĩnh, giữ đấy. Giữ đấy. Rồi bình tĩnh, nhả hết côn ra. Đấy. Sát biển 20 lại dừng, chuyển giảm về số 1 nhá. Đấy, đạp côn này, chuẩn bị chân phanh này, côn phanh dừng xe. Đấy, giảm về số 1, đúng rồi, chính xác. Sau đó lại đi bình tĩnh, có thể bị mất 5 điểm vì tốc độ nó tính là chậm, không lách luật được. Không đạt tốc độ Đúng quy không? định. Mất 5 điểm đúng không? Kệ nó, tại vì mưa anh không dậy tốc độ. Đi đường đấy phải đạp ga. Đèn D nó chuẩn bị nháy này, nó sẽ hú thì côn phanh này, nhớ chưa? Chuẩn bị tinh thần côn phanh. Thế nào nhìn cái đồng hồ này, như anh dậy nó về 14 thì em được tắt cái nút này đi. Đúng rồi, bỏ phanh sang bài ghép xe ngang là ok. Bài thi tiếp theo, bài thi ghép xe ngang vào nơi đỗ. Đấy, đường nó lưỡng lước này, có 2 cái chuồng kia thì tập cái chuồng lước kia cũng được, không sợ. Đây có 4 chuồng tất cả, nhìn thấy chữ ghép xe ngang nơi đỗ ấy, nhưng mà nó có kín người rồi nên mình cứ đi sang cái làn này đi bình thường nha. Đấy, làn trong này của người ta đang tập hiểu không? Mình đi cái làn này. Đi cái làn này thì mình sẽ vào cái 2 cái chuồng đây tới lại không có ai này. Mỗi cột đèn làm cái chuồng nhé, mỗi cột đèn cao áp ấy, em hiểu không? Đấy, trước khi vào chuồng này mình bám sát bên phải. Đó, đánh lái như này. Đấy, đánh lái này giữ song song cái thành bê tông lề phải này. Thẳng lái nhìn phía trước mặt, nhìn phía trước mặt. Đấy, thẳng lái này đúng không? Rồi mình đạp côn vào cho cái đầu gương này. Đầu gương này sát cái bụi cỏ. Sát bụi cỏ. Côn phanh dừng, sát bụi cỏ này, thấy không? Sát bụi cỏ kìa. Đúng góc vuông anh hết lái trái. Rồi, tiến chậm, mắt nhìn gương trái. Đạp côn cúi người xuống cho đuôi xe nó thẳng vào giữa cái 2 hàng bê tông ghép vào nhau ấy. Là góc chữ A, chưa được đâu, đấy đường cong. Đây đang ngang á, thấy bê tông chạy dọc thì dừng lại. Đúng rồi, chính xác, dừng lại thẳng lái. Rồi đạp côn về số 0, móc số lùi, xong đó lùi thẳng cho bánh sau. Đè vạch trắng nhưng mà có nước không nhìn thấy gì đúng không? Lùi đi anh bảo, cứ lùi đi, khi nào thấy tưng thì dừng lại. Nhá, này không cần nhìn để vẫn nhìn gương nhưng mà để ý tai ấy, cứ lùi chậm chậm thôi. Tại vì nó có nước nó không nhìn được vạch đâu. Hiểu anh nói không? Cứ lùi đi, chính xác lùi đi, không được dừng, lùi từ từ. Đấy, khi nào nghe tai thấy tưng phát là côn phanh. Thôi từ từ côn phanh, lùi thêm một chút xíu nữa. Lùi thêm chút xíu nữa. Chút xíu nữa. Thôi côn phanh dừng xe, anh hết lái trái. Rồi ok. Lúc này mắt nhìn gương phải. Lùi chậm. Thấy một cái vạch bê cao su đen đen dưới cái làn nước ấy, đúng không? Nó mập mờ bập bềnh ấy. Thấy không? Cái gì đó đen đen sát cái bê tông cách độ 20 phân, cẩn thận cái đấy nhá. Đấy chính là vạch chip, thấy chưa? Cẩn thận. Sắp chẹt vạch này. Côn phanh dừng, thẳng lái 2 vòng. Đấy, về số 0 đạp côn vào số 1. Số 1. Tiến thẳng một tí, tiến cách độ đừng để chết máy. Khoảng độ hơn 20 phân chút, thôi côn phanh dừng. Hết lái trái, chính xác vào số lùi. Rồi lúc này lùi chậm song song cái ông cao su mà mập mờ ở dưới. Đấy, chậm thôi, song song rồi bình tĩnh. Kệ nó cách đủ 5 phân, đủ 2-3 phân được, không chạm mà được. Đấy, rất đẹp nhá. Đúng rồi, chậm thôi, đang đẹp đấy, kệ nó. Này cách tầm 3 phân luôn. Kệ nó, thêm tí nữa. Thêm một tí nữa này nó phải chuẩn rồi. Côn phanh dừng. Thẳng lái 2 vòng, đúng không? Ta tiếp tục lùi cho nó sát cục bê tông cuối cùng, sát cục bê tông màu đỏ. Sát cục bê tông màu đỏ, côn phanh dừng, vừa nghe một tiếng tút đúng không? Tút dài. Không phải, tút đấy là nhận bài thi rồi, sắp đỗ rồi, về không đạp côn rồi. Không, Thành hết lái trái đấy, thoát khỏi vào số 1. Em lại móc số lùi rồi, bỏ móc ra. Rồi, hết sắp thời gian, sắp thi trượt rồi, bình tĩnh. 17 phút 5 mấy rồi, không đỗ đâu. Hiểu không? Biết là mình sắp thi đỗ, sắp thi trượt, biết thế được. Đi sang làn ngoài này nhá, đi ra đi làn này. Quá tổng thời gian, bài thi tiếp theo. Rồi, đạp hết côn rồi, đạp hết côn, nhường cái xe này. Điều khiển giao thông. Cái này là mình mỗi lần quá tổng nó trừ còn 7 mấy điểm thi trượt lâu rồi, hiểu không? Quá tổng thời gian. Quá tổng thời gian. Đi sau xe 15 thôi, không cần vội đâu. Quá tổng thời gian. Đấy, đạp côn rồi, côn phanh dừng xe. Quá tổng thời gian. Kệ nó hô lúc nó chán nó hết điểm thôi. Quá tổng thời gian. Quá tổng thời gian. Rồi em lại đi quá bình tổng tĩnh. thời gian.
Quá tổng thời gian. Đạp côn rồi nha, sau đuôi Quá xe tổng rồi. thời gian. Phanh dừng xe. Quá tổng thời gian. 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 Còn đâu lửa. Mai Quá mỗi lần tổng thi thời bao nhiêu gian. người thi một lần à? Quá tổng thời Khoảng 40 gian. người. 40 người nhưng vào sân này chỉ Quá có tổng tầm thời gian. 10 người thôi. Xe chạy á, lúc xe chạy Ừ. mà. Quá tổng thời gian. Quá tổng Rồi thời côn phanh gian. dừng xe. Bật xi nhan gì? Quá tổng Đấy, bật. thời gian. Quá tổng thời gian. Mai phải đỗ được lý thuyết trước thì mới xuống Quá tổng cho thời thi tay gian. lái. Mỗi lần thi lý thuyết tầm 40 người Quá vào. tổng thời gian. 40 người đấy vào lên sang đây Quá thì tổng 10 thời người gian. lần. Quá tổng thời gian. Quá tổng thời gian. Quá tổng thời gian. Rồi bật xi nhan trái nha, bám đuôi đi, bám nhau đi. Quá tổng thời Bỏ gian. phanh nha, nhả giữ côn, đúng rồi, nhả hết côn ra. Quá tổng thời gian. Đấy, bám nó đi kệ lắm. Quá tổng Thế thời đi bình gian. thường. Quá tổng thời gian. Rồi, Quá cua tổng giữ thời nhá. gian. Rồi đạp hết Quá côn rồi, tổng không bám thời nữa. gian. Cách xa nhau ra. Đánh lái đi. Quá tổng thời gian. Ừ. Quá tổng Thằng thời lái gian. đây. Bài thi Thằng tiếp lái. theo. Bài thi kết Đuôi quá đập vào tổng cái ấy, thời ấy. gian. Thấy cục bê tông không? Đấy. Quá Thằng tổng lái. thời gian. Rồi lại phải xi nhan phải không? Đúng rồi, Quá xi nhan tổng phải. thời gian. Quá tổng thời gian. Đấy, chờ mà anh nói chúc Quá mừng tổng thì thời em mới gian. thi đỗ được nha. Quá Cứ tổng thẳng thời lái. gian. Đấy, chúc mừng bạn thi đỗ phần lái xe trong hình, Bạn đã thi trượt. đúng không? Xin mời bạn đưa Nhưng mà anh chấm đỗ, nó đỗ. bảo bạn đây thi Bạn trượt nhưng mà anh cần chấm phải đỗ. luyện tập Tắt thêm. xi nhan đi. Rồi tập vòng khác nhá, coi như là đỗ đi, tập vòng khác đi.